chìm trong bóng tối vô hình, chìm trong sống chết riêng mình. Đưa tôi xa kiếp người, đưa tôi xa cõi đời, lần theo cơn gió du hơi, lần theo quá khứ xa vời, đang thong dong bước lùi vào trong màn tối. Tôi thấy mình đứng trong vườn, tôi vẽ màu sắc hoang đường lên những một ước vô thường về mấy con đường rồi không buồn nhớ. Tôi ngắm từng nỗi mong chờ rơi xuống nhẹ đến hững hờ. Tôi đã về với hư vô trong trái tim khô hiu hắt mùa đông. Bà Kim Loan vừa nói tạm ngưng cuộc họp với khoa, yêu cầu bác sĩ Hùng tạm thôi chức phó chủ nhiệm khoa vì chuyện sáng nay với bệnh nhân nha. Giao bác sĩ Oanh xử lý ca mổ với bệnh nhân này. Tôi kịch liệt phản đối. Tôi cũng đã phản đối. Bà ta ra cái lệnh như khoa này không có tôi là chủ nhiệm, muốn đình chỉ ai, phân công ai, bà ta chỉ cần nói qua điện thoại. Nhưng bây giờ không phải là lúc phản đối. Dù sao thì đây cũng là lệnh của ban giám đốc. Sau ca mổ, bà ta sẽ xuống họp. Lúc đó chúng ta nói chuyện. Tạm giải tán. Bác sĩ Oanh, Vân, Tạo khẩn trương giải quyết ca bệnh nhân nha. Dạ. Em cho rằng quyết định của giám đốc là đúng, nhưng là quyết định gây sốc quá. Hoàn toàn có thể có cách tế nhị hơn. Đúng không Tạo? Tôi thuộc loại thiên lôi, chỉ đâu đánh đó, không để ý những gì ngoài chuyên môn. Để rồi xem cậu có thể giữ mãi được như vậy hay không. Quyết định của bà Kim Loan chắc chắn từ áp lực của bà Nha. Cả hai vợ chồng đều rất thần thế ở thành phố, nhưng trong vụ này cậu cũng cứng quá. Em không chịu đựng được loại người phải đến bệnh viện trông chờ vào sự giúp đỡ của thầy thuốc, nhưng lại coi chúng ta như đầy tớ của họ. Cảm ơn thầy đã có sự thông cảm. Để khi họp có mặt bà Kim Loan, em sẽ nói phải trái. Em xin phép. Tôi như bác sĩ Oanh không nhận ca mổ này. Bà là đồng nghiệp, lại là đàn em, nếu nhận ca mổ này khác gì bỉ mặt bác sĩ Hùng. Nhưng bác sĩ Hùng cũng căng với gia đình bệnh nhân quá. Người ta căng thế nào cũng không nên đục nước béo cò. Chẳng qua người ta muốn phấn đấu lên cao hơn thôi. Chị Hòa nói vậy là không đúng đâu nha. Chuyện mổ này tôi thấy chẳng có gì sai. Tôi chỉ thất vọng nhất là bà Oanh cũng kiếm tiền của bệnh nhân. Bắt đầu đi.
Chú cho tôi vào gặp cô Oanh. Đây là phòng mổ, người ngoài tuyệt đối không được vào. Có chuyện gì vậy? Người ta cần gặp chị. Oanh à, chị Tư Loan nói em là một bác sĩ giỏi. Chị hy vọng em sẽ giúp anh hai. Bà thông cảm. Từng giờ từng phút với ông nhà bây giờ rất quý. Rất tiếc chúng tôi không thể tách ra để tiếp bà được. Đối với chúng tôi, bệnh nhân nào chúng tôi cũng phục vụ hết mình cả. Để chúng tôi được toàn tâm toàn ý vào công việc, chính là bà đã giúp chúng tôi trong ca mổ cho ông nhà. Chị hiểu. Chị chỉ muốn nói là chị tin em thôi mà. Thưa bác sĩ, Có chuyện gì thế? không hiểu sao ba em ra rất nhiều mồ hôi. Ra được mồ hôi là tốt. Không có chuyện gì đâu. Chỉ còn mình cô ở đây thôi à? Biết chắc là ba em đã qua cơn hiểm nghèo, nên chồng em về để trông coi cửa hàng. Gia đình không còn người thân nào khác thay chị chăm sóc ông già hay sao? Em có mấy đứa em trai, nhưng đều bận làm ăn. Lúc rảnh, tụi nó đưa vợ con vào thăm ba em. Cũng là may. Mời bác sĩ ngồi chơi, để em pha ly cà phê. Ba em lúc nào tỉnh là nói phải coi bác sĩ như ân nhân. Chị đừng nói đi nói lại chuyện ân huệ nữa. Không có lời của chị, chúng tôi cũng phát bệnh về cái nghiệp của mình rồi. Chào chị. Cứ như ung khùng. Hôm nay nghỉ à? Tôi đã dặn không có việc gì cần không được đến đây kia mà. Cứ đọc đi, coi có phải việc cần không. Ai đưa? Anh Trọng ở trên sở gọi điện thoại sang bệnh viện em báo tin. Em mừng quá, chạy qua sở lấy luôn về đây cho anh biết. Anh nói mở được phòng mạch tư, nhà mình đổi đời, đừng quên ảnh. Có chuyện gì mà mặt anh cứ rầu rầu vậy? Lại đấu đá trong khoa hả? Làm việc căng thẳng thì mệt thôi. Thế này là tốt rồi. Đúng lúc lắm. Giờ cô về đi. Có thể chúng ta sẽ triển khai sớm hơn dự định đấy. Rất có thể phải vay gấp một số tiền đặt cọc thuê nhà. Dạ, em vô ý. Em xin lỗi. Em không biết bác sĩ có khách. Đây là vợ tôi. Em thật hân hạnh được biết chị. Chẳng là đêm qua bác sĩ Hùng đã mổ cứu sống ba em.
Tôi đã nói với chị bao nhiêu lần về việc không nhắc tới ân huệ rồi. Mang những thứ này ra khỏi đây cho tôi nhờ. Tôi nói chị không nghe thì đừng có trách tôi. Cô cũng về bệnh viện làm việc đi. Còn chuyện kia tối về sẽ bàn. Khổ em thấy đấy chị. Đêm qua thấy bác sĩ thức suốt đêm để cứu ba em, sáng nay lại không được nghỉ. Ba em nói mua chút quà gọi là bồi dưỡng cho bác sĩ, chứ em đâu có làm điều gì thất lễ. Tính anh Hùng nghiêm nhưng lành. Những lúc phải nóng như vừa rồi là do có chuyện gì đó căng thẳng đến với ảnh. Mong chị bỏ qua. Còn bác sĩ cứu mạng ba em như núi Thái Sơn, bác sĩ có nặng lời nữa em cũng đâu dám trách. Hay em cứ để chút quà ở đây, coi như chị nhận giùm tấm lòng của gia đình em. Sau bác sĩ còn giận, em xin chị nói đỡ cho em. Anh đã từ chối rồi. Nếu như tôi nhận là mệt cho anh lắm đó. Nhưng nể chị. Quà cáp gì mà nhiều thế này? Ông già nằm bệnh viện, bao nhiêu thứ tốn kém. Chị mang bớt về để bồi dưỡng cho ổng đi. Nếu không tôi không nhận đâu. Chị không nhận, tội nghiệp em chị ơi. Nói thiệt với chị, những thứ này cũng đều trong khả năng của em. Vì lần đầu biết bác sĩ và chị, em phải giữ ý. Chứ thâm tâm em còn tiếc chưa trả ơn bác sĩ được nhiều hơn. Chị nói vậy tôi nể chị. Nhưng đây là duy nhất, chứ không có chuyện tái diễn đâu nha. Dạ, em cảm ơn chị đã thông cảm. Gia đình em thật có phúc, gặp được bác sĩ quá tốt. Giờ lại gặp được chị cũng rộng lòng nhân hậu. Ngồi chơi, uống miếng nước nha. Mời chị. Dạ. Em nói điều này, nếu không vừa ý chị bỏ qua cho em. Em có lẽ ít tuổi hơn chị, anh lại là ân nhân của gia đình em. Xét đằng nào em cũng là bề dưới, là em út. Chị cứ coi em như đứa em, đừng gọi em là chị, khiến em cảm thấy mình không phải với anh chị. Đối với những người còn là lạ, tôi thích lối xưng hô xã giao hơn là thân mật. Chị nói vậy em hiểu. À quên, em xin tự giới thiệu. Em là Hoa. Em là chủ tiệm kinh doanh vàng bạc đá quý Kim Hoa, ngay trung tâm quận Nhất. Ông xã em trước đây cũng làm cán bộ nhà nước. Em lấy chồng sớm, tuy ít tuổi, nhưng đã 2 con rồi. Con lớn của em năm nay 11 rồi đó. Nhìn bề ngoài, không ai tin cô là gái có chồng có con. Chị quá khen. Tướng em coi 10 ông thầy, cả 10 ông đều nói vô duyên. Phải như chị đây. Chị mà mặc mốt vào, em đảm bảo với chị, anh phải bỏ bệnh viện ở nhà để giữ chị hơn thần giữ của. Hai vợ chồng cùng làm bệnh viện, lấy tiền đâu mà chạy theo mốt như các cô. Chỉ sợ chị ngại, chị chê. Chứ đã tình nghĩa rồi, em sẽ lo hết cho chị tin em đi. Thời buổi này, phụ nữ muốn giữ hạnh phúc gia đình mà không lo làm đẹp là có ngày mất chồng lúc nào không biết đó. Tốt rồi,
Để bệnh nhân nằm yên, theo dõi chừng 10 phút. Thấy bệnh ổn đưa qua phòng hậu phẫu. Dạ. Không bình luận gì à? Nói để cho người ta miễn bình luận hả? Là bác sĩ mà giận dai không bao giờ tiến xa được. Cái không nên bình mà bình là không nên, nhưng cái đáng bình mà không bình lại càng không nên hơn. Vậy thì anh bình đi. Để trưa ăn cơm sẽ nói. Anh làm to rồi. Nếu như nghĩ em sẽ ngồi với anh như mọi khi. Chị mệt không? Mệt vì chuyện khác. Mời chị. Cảm ơn. Mời Em em. không uống thuốc gây mê đâu. Không sao. Anh định uống luôn 3 hộp kìa. Cậu trả lời đi. Tại sao cùng một loại bệnh nhân, cùng hoàn cảnh giải phẫu, cậu lại gây mê hai cách khác nhau? Chị có lầm không? Em đã ghi chép đầy đủ trong sổ. Rất may có người thứ ba chứng kiến, ghi chép cẩn thận. Nếu không chị lại nghĩ sai về tôi. Anh đã đọc cho dân ghi một đằng, nhưng anh làm một nẻo. Anh rất khôn khéo, nhưng anh không ngờ là tôi đã để ý. Có đúng vậy không? Anh hãy nói thật đi. Định giấu nghề hay là một lý do nào khác? Đây là một việc làm, giải thích cách nào cũng không thể chấp nhận được. Nhưng tôi chưa muốn là người tố cáo anh đâu. Cảm ơn chị. Nhưng nếu nói ra, tôi lại làm cái việc tố cáo người khác, điều mà tôi không bao giờ muốn. Nên hoặc là chị cứ tiếp tục nghĩ xấu về tôi, hoặc là chị để cho tôi có thời gian cân nhắc, rồi sẽ nói vào lúc thích hợp. Anh nói vậy là đã rõ. Tôi khỏi phải nghe anh giải thích nữa. Chào chị. Anh Tạo và chị nói chuyện, em không hiểu gì cả. Rồi sẽ đến lúc chị nói cho em hiểu, hoặc là em sẽ tự hiểu. Còn bây giờ thì chưa nên. Tại sao? Đơn giản vì em còn trong sáng. Một bác sĩ mới vào nghề, càng xa những chuyện này thì càng tốt em ạ. Cứ vào. Thưa bác sĩ, xin bác sĩ duyệt giảm tiền viện phí cho bệnh nhân Lý Hán. Mấy vụ miễn giảm này đã có quy định cụ thể từng trường hợp và do phòng tài vụ bệnh viện giải quyết. Sao lại đưa tôi? Thưa bác sĩ, trường hợp này rất khó giải quyết vì ông Lý Hán không thuộc diện chính sách. Ông lại từng là ông chủ của cơ sở in giải giàu có, nên địa phương không chứng nhận cho ông thuộc diện xóa đói giảm nghèo để được bệnh viện miễn giảm viện phí. Theo cô, sự thật hoàn cảnh ông ta thế nào? 6 tháng nay, tôi thấy hoàn cảnh ông ta rất phức tạp. Ông bệnh nặng hơn chục năm qua vì nghĩ ông vô phương cứu chữa, trong khi thủ tục xuất cảnh gia đình đã làm xong. Không thể mang ổng theo, cũng không thể vì mình ổng. Cả nhà phải ở lại chờ không biết đến lúc nào, có khi lỡ luôn cơ hội. Nên mấy người con để ổng lại, thuê bà mùi hàng xóm trông coi. Gần chục năm qua, tiền bà con cái ở bên Mỹ vẫn gửi về. Rồi cái nhà đang ở cũng bán đi, nhưng bao nhiêu cũng thiếu, vì ổng phải trải qua 17 bệnh viện, ngoài Bắc trong Nam.
có lần còn sang cả Campuchia, Quảng Đông, Trung Quốc. Hễ nghe ở đâu có thầy thuốc giỏi là hai người khăn gói tìm đến bằng được. Bây giờ tiền đã cạn, trong khi con cái không hiểu sao 6 tháng nay không gửi về. Tôi hiểu rồi. Người Hoa nói chung thật thà tự trọng. Tôi tin là ông ta túng thật, chứ không kiếm chuyện lợi dụng đâu. Bác sĩ đã mổ cứu sống ông ta rồi, nay là làm phước cho ông giảm viện phí. Chắc ông nhớ suốt đời. Thực ra chúng ta cũng phải biết ơn ông ta, vì căn bệnh nan y của ông ta được chữa khỏi đã giống như một cẩm nang mới vô giá cho y học, mà từ trước tới nay chúng ta chỉ suy đoán trên lý thuyết, chứ chưa có cơ hội thực hành trên lâm sàng. Tôi ghi miễn phí 50% viện phí được không? Thưa bác sĩ, ông cũng mong được như vậy. Cho tôi gửi lời hỏi thăm. Chúc ông ta gặp được nhiều may mắn thuận lợi. Nếu có chuyện gì nhớ quay lại bệnh viện. Dạ, tôi sẽ nói lại lời của bác sĩ. Thưa, đây là 4 trường hợp xin miễn giảm viện phí, 2 gia đình liệt sĩ, 2 xóa đói giảm nghèo, được xác nhận của địa phương. Dạ, cảm ơn bác sĩ. Tới giờ họp rồi kia à? Mời ngồi. Trong khi chờ giám đốc xuống, tôi dặn trước các anh chị, không phải cấp trên bao giờ cũng đúng, nên nói năng cái gì cũng phải cân nhắc và nhớ tôn trọng nguyên tắc, không vạch áo cho người xem lưng. Quan điểm của tôi là bảo vệ bác sĩ Hùng. Mời anh chị ngồi. Các bác sĩ trong khoa có liên quan đến ca trực đã có mặt đầy đủ. Cảm ơn anh. Chúng ta bắt đầu luôn nha. Vừa qua, khoa ta đã xảy ra một vụ rất không hay, rất tai tiếng. Đó là vụ rắc rối đối với bệnh nhân nha. Nói theo cách nào thì bác sĩ Hùng cũng là người có lỗi. Trước khi giải phẫu, phải tạo sự thông cảm với bệnh nhân và gia đình họ. Khi bệnh nhân được đưa trở lại bệnh viện, dù họ vào thế có lỗi, mình cũng phải lấy chuyện cứu bệnh nhân làm gốc. Nhưng bác sĩ Hùng đã từ chối họ. Tôi chưa nói, trường hợp bệnh nhân là người có cương vị trong xã hội, mình cũng cần phải có sự ưu tiên và thận trọng. Đằng này, bác sĩ Hùng đã cư xử ngược lại. Hôm nay tôi muốn các anh, các chị kiểm điểm nghiêm khắc để rút kinh nghiệm về vụ này. Bác sĩ Hùng, kiểm điểm trước đi. Trước khi vào vấn đề, tôi xin hỏi chị Kim Loan và anh Đông. Nếu như bệnh nhân không phải là ông Nha quyền thế, với người nhà là bà Nha ỷ chức quyền gây gổ, ban giám đốc có quá tay với tôi như vừa làm không? Tôi xin nói thẳng, việc nghiêm khắc xử lý anh là chỉ đạo của sở. Nhưng tôi và anh Đông hoàn toàn tán thành. Như vậy đã rõ. Chúng ta đang làm việc với nhau không phải vì bản thân sự việc, mà vì một áp lực ngoài sự việc đó. Giờ tôi xin trình bày vào vấn đề. Thứ nhất, sự cố dẫn đến việc bệnh nhân Nha phải cắt chân. Tôi đã nói với bệnh nhân, chúng tôi sẽ cố gắng tối đa để cứu chân ông ta, nhưng tình huống rủi ro có thể xảy ra là 1%. Anh có nói điều đó với bà Nha không? Tại sao tôi phải nói? Khi ông Nha trong tình trạng hoàn toàn sáng suốt, và người ký cam đoan bằng lòng giải phẫu là ông ta chứ không phải bà vợ. Anh nói tiếp đi. Gia đình ông Nha kiện chúng tôi chẩn đoán sai bệnh, dẫn tới hậu quả phải cắt chân ông Nha. Việc này đã có các bác sĩ bên bệnh viện Chợ Rẫy mà gia đình họ tín nhiệm xác định rồi. Xin miễn bình luận. Còn việc tôi từ chối tiếp nhận bệnh nhân khi bên Chợ Rẫy trả lại, đơn giản chỉ vì trường hợp này theo quy định phải có quyết định của giám đốc. Vả lại, chính bà Nha khi đưa chồng về đây vẫn luôn ra rả đòi kêu giám đốc xuống giải quyết. Tôi đã thực hiện đúng như lời chị Loan nói. Cần phải biết và thận trọng với những bệnh nhân có cương vị xã hội. Tôi đã từ chối, không phải để đuổi họ đi,
mà để giám đốc giải quyết đúng như họ muốn. Tóm lại, xét từ đầu tới cuối sự việc, tôi thấy mình hoàn toàn không có lỗi gì. Chấm hết. Các anh chị có nói gì không? Ai không đồng tình hay phản đối quan điểm của bác sĩ Hùng, cứ nói thẳng thắn. Tôi thấy quyết định của bác sĩ Hùng không hẳn là sai. Nhưng theo tôi, khi bệnh nhân đang ở trong tình trạng khẩn cấp, kể từ khi tối qua nhập viện ở bên này với một lần giải phẫu, sau đó suốt đêm trải qua các xét nghiệm bên chợ rẫy, được đưa về đây, thể trạng bệnh nhân suy kiệt. Bác sĩ Hùng cứ khăng khăng đòi đưa bệnh nhân giải quyết thủ tục trước rồi mới cho nhập viện. Tôi thấy rất áy náy. Bác sĩ Tạo, bác sĩ Oanh, phát biểu đi chứ. Tôi là bác sĩ trong phòng mổ. Những gì diễn ra ngoài phòng mổ, thú thật tôi không để ý. Không để ý nhưng cũng có thể phân biệt được đúng sai chứ. Không để ý tức là không biết hoặc không biết rõ. Mà phương ngôn có câu, biết thì thưa thốt, không biết dựa cột mà nghe. Quan điểm của tôi là nên để nội bộ khoa kiểm điểm trước, sau đó xét thấy cần. Tại cuộc họp có tính quyết định, mới nên có mặt của ban giám đốc. Tôi tán thành ý kiến của bác sĩ Oanh. Tuy nhiên tiện có ban giám đốc, tôi cũng phát biểu quan điểm của tôi. Dù bệnh nhân là ai, cũng phải xét về lý trước hết. Trước khi giải phẫu, đã có giấy cam đoan giữa bệnh nhân và bệnh viện. Sự cố rủi ro cũng đã được hai bên ghi nhận trong giấy cam đoan rồi. Còn việc bác sĩ Vân nói, phải lấy cứu người làm trọng. Mọi thủ tục đúng sai tính sao là đúng, rất đúng. Nhưng chỉ đúng với tâm lý của các bác sĩ mới ra trường, chứ không đúng với cơ chế hiện nay của bệnh viện. Tôi lấy ví dụ ngay trong vụ này. Bệnh nhân Nha được đưa vào bệnh viện trong tình trạng cấp cứu. Nếu bác sĩ Hùng lương tâm nóng bỏng, đưa bệnh nhân vào mổ trước, các thủ tục nhập viện, trong đó có giấy cam đoan làm sao, thì khi sự cố xảy ra, nhà bà Nha sẽ kiện bác sĩ Hùng ra tòa hình sự, chứ không chỉ áp lực cách chức phó chủ nhiệm khoa như bây giờ. Cái lý hoàn toàn là như thế. Bà Nha là ai? Thế lực thế nào? Tôi không biết. Thậm chí không cần biết. Tôi phản đối việc cách chức bác sĩ Hùng. Có đúng là anh không biết và không cần biết bệnh nhân của anh là ai không? Đây là đơn xin miễn giảm viện phí của bệnh nhân khoa ngoại. Có chữ ký chưa ráo mực của anh. Bệnh nhân Lý Hán, người Hoa, gốc là thương gia in giải. Sao anh ký giảm 50% viện phí? 4 người còn lại thuộc loại giảm 50% viện phí. Sao anh ký miễn? Đương nhiên phải biết rõ hoàn cảnh của họ, tôi mới ký. Vậy mà riêng trường hợp ông Nha, anh nói không biết, liệu có lý không? Ý tôi muốn nói, những kẻ cậy quyền thế đến bệnh viện này, dù họ là ai, tôi cũng không biết. Tôi không tranh luận đến cùng về chuyện này đâu. Nhưng tôi tán thành ý kiến của bác sĩ Oanh. Chuyện này ban giám đốc sẽ để cho nội bộ khoa kiểm điểm trước. Như vậy, việc tạm ngưng chức phó chủ nhiệm khoa của bác sĩ Hùng chúng tôi tạm rút lại. Tiện đây, chúng tôi đánh giá cao ca mổ của bác sĩ Oanh đối với bệnh nhân Nha. Dù còn phải một thời gian theo dõi mới đánh giá được kết quả của ca mổ, nhưng làm được cho ba mẹ con bà Nha dẹp được cơn nóng nảy, đó cũng là một điều rất đáng tuyên dương. Màn đêm tăm tối vây quanh, chợt tan cho nắng long lanh. Bên tôi bao tiếng cười, giang đôi tay đón mời, dìu tôi xa chốn vô mình, về vui kiếp sống nhân sinh, mang theo trong cõi lòng tình yêu cuộc sống, yêu quá.
xuân nồng, màu sắc tươi hồng làm tim hồng ơi.